Kể từ sau khi nước Đức thống nhất, quan hệ giữa Nga và Đức đã từng bước phát triển trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, chính trị và ngoại giao và trở thành một trong những mối quan hệ quan trọng của châu Âu. Tuy nhiên mọi thứ đã thay đổi kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Quan hệ giữa hai nước đã rơi xuống mức thấp nhất trong lịch sử khi Đức không chỉ lên án mạnh mẽ hành động của Nga mà còn thực hiện các biện pháp cấm vận. Đồng thời Đức đã gia tăng đáng kể viện trợ cho Ukraine. Tuy nhiên, việc nước này kiên quyết không gửi tên lửa tầm xa Taurus cho Ukraine trở thành một câu hỏi lớn. Biên tập viên Nga Vũ xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với chương trình Bình luận quốc tế. Thưa quý vị, trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đang diễn ra ác liệt, việc viện trợ vũ khí trở thành một chủ đề nóng bỏng và gây nhiều tranh cãi. Đặc biệt, quyết định của Đức về việc không cung cấp tên lửa tầm xa Taurus cho Ukraine đã thu hút sự chú ý. Lý do cho sự lựa chọn này không chỉ liên quan đến yếu tố quân sự mà còn phản ánh những cân nhắc chính trị, chiến lược và xã hội trong nước. Đức với vai trò là một trong những cường quốc châu Âu phải đối mặt với áp lực nào từ cả phía đồng minh và các cam kết trước đây, trong khi vẫn phải cân nhắc mối quan hệ với Moscow. Xin mời quý vị hãy theo dõi phóng sự sau đây để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Ông Bruno Kahn, giám đốc cơ quan tình báo nước ngoài Đức, cho biết mục tiêu cuối cùng của Nga chính là chia rẽ NATO và thay đổi trật tự thế giới hiện tại. Theo đài RT Nga, trong một cuộc thảo luận với các nghị sĩ tại Quốc hội Đức hôm 14 tháng 10, ông Kahn chỉ ra rằng Nga đã vượt qua các quốc gia châu Âu về chi tiêu quân sự trong cuộc xung đột với Ukraine. Ông tuyên bố Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ tiếp tục thử thách các lằn ranh đỏ của phương Tây và tiếp tục leo thang cuộc đối đầu. Đối đầu quân sự trực tiếp với Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã trở thành một lựa chọn của Moscow. Vào tháng trước, ông Putin tuyên bố điều chỉnh học thuyết hạt nhân của Nga để ứng phó với khả năng leo thang xuất phát từ viện trợ quân sự của Mỹ cho Ukraine mà Moscow coi là sự tham gia trực tiếp của NATO vào cuộc xung đột. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Kiev tiếp tục gây sức ép các nước phương Tây bật đèn xanh cho việc sử dụng vũ khí nước ngoài cung cấp để tấn công sâu vào lãnh thổ Nga. Ông Kahn tuyên bố mục tiêu cuối cùng của ông Putin là đẩy Mỹ ra khỏi châu Âu và khôi phục NATO về biên giới cuối những năm 1990. Theo ông, Moscow cũng tìm cách hình thành phạm vi ảnh hưởng của Nga và thiết lập trật tự thế giới mới. Nga đã nhiều lần viện dẫn việc NATO tiếp tục mở rộng về phía đông cùng sự hợp tác quân sự của liên minh do Mỹ dẫn đầu với Ukraine là một trong những nguyên nhân gốc rễ của cuộc xung đột hiện nay. Về phần mình, ông Putin cho biết Moscow ủng hộ mô hình quan hệ quốc tế đa cực mới, không bị ảnh hưởng bởi chủ nghĩa đơn phương của Washington. Ông Putin phát biểu trong cuộc họp của các nhà lãnh đạo cộng đồng các quốc gia độc lập cho biết Nga và các đồng minh ủng hộ hình thành một trật tự thế giới công bằng dựa trên các nguyên tắc được công nhận rộng rãi của luật pháp quốc tế với vai trò then chốt của Liên Hợp Quốc. Thưa quý vị, phóng sự vừa rồi đã cho thấy tình hình căng thẳng giữa hai quốc gia. Và để bàn về chủ đề này trong buổi bình luận quốc tế ngày hôm nay, tôi xin được trân trọng giới thiệu chuyên gia Lê Thế Mẫu. Xin kính chào các quý vị khán giả. Ông là nguyên trưởng phòng thông tin khoa học quân sự, Viện Chiến lược Quốc phòng, Bộ Quốc phòng, chuyên gia phân tích chính trị quân sự thế giới. Đại tá Lê Thế Mẫu. Tôi xin trân trọng giới thiệu chuyên gia Lưu Văn Vinh. Xin kính chào quý vị khán giả. Ông là chuyên gia có nhiều năm nghiên cứu các vấn đề quốc tế. Thạc sĩ Lưu Văn Vinh. Cảm ơn hai vị chuyên gia đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa hai vị chuyên gia, tại sao mối quan hệ Nga-Đức từng phát triển mạnh mẽ sau chiến tranh lạnh thì lại rơi xuống mức thấp nhất sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine? Tôi xin phép được hỏi chuyên gia Lê Thế Mẫu. Trả lời câu hỏi này thì nó có hai vế. Cái vế thứ nhất là vì sao mà quan hệ Đức với Nga để phát triển cao đến mức độ chưa từng có trước khi diễn ra chiến dịch quân sự đặc biệt. Và vì sao hiện nay thì nó lại thấp đến mức chưa từng có. Thì trước hết về cái việc thứ nhất thì xin giải trình như thế này. Tức là nó nguyên nhân sâu xa xuất phát từ công cuộc cải tổ Liên Xô trong những năm 80. Khi đấy thì nhà lãnh đạo Liên Xô Gorbachev thì là chủ trương là từ bỏ con đường chủ nghĩa xã hội, từ bỏ chủ nghĩa cộng sản và đưa nước Nga phát triển theo con đường hội nhập phương Tây. Và hồi đấy có một cái thuật ngữ, có một cái khái niệm rất mới, tức là Liên Xô với châu Âu sẽ xây dựng ngôi nhà chung châu Âu. Tức là Liên Xô và Nga sẽ hội nhập vào lãnh thổ một cách bình đẳng vào châu Âu để xây dựng một không gian kinh tế thống nhất trên toàn bộ lục địa châu Âu. Thế sau khi Liên Xô sụp đổ thì nước Nga kế thừa vị thế của Liên Xô. Tôi nhớ là trong cái chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Putin năm 2001 đến Cộng hòa Liên bang Đức, ông có bài phát biểu rất nổi tiếng tại Quốc hội Đức,
Khởi đầu thì ông nói tiếng Nga, nhưng sau đó trình bày toàn bộ cái bài nói chuyện này thì ông nói bằng tiếng Đức, vì Tổng thống Putin là người rất giỏi tiếng Đức. Thì trong đó một luận điểm mà được Quốc hội Đức là vỗ tay nhiệt liệt rất nhiều lần. Đấy là gì? Tức là ông tuyên bố rằng nước Nga bây giờ đã từ bỏ con đường cũ thời Xô Viết và bây giờ hội nhập vào châu Âu. Và nước Nga sẽ cùng với châu Âu, cùng với nước Đức sẽ xây dựng một không gian kinh tế, chính trị, an ninh thống nhất trên toàn bộ lục địa châu Á, châu Âu, mở ra một kỷ nguyên mới cho nước Đức, cho nước Nga và cho châu Âu, trên lục địa châu Á, châu Âu. Và năm 2022, sau khi mà đắc cử Tổng thống nhiệm kỳ thứ 3, thế thì Tổng thống Putin là tuyên bố thế này, tức là Liên minh Kinh tế Âu, trong đó Nga đóng vai trò chủ đạo, sẽ liên kết với Liên minh châu Âu, sẽ cùng xây dựng một không gian kinh tế chính trị thống nhất toàn bộ lục địa châu Á, châu Âu. Nếu mà dự án này thành công thì sẽ mở ra một kỷ nguyên phát triển rực rỡ nhất cho nước Nga và cho châu Âu. Bởi vì sao? Bởi vì châu Âu có rất nhiều tiền, có kinh nghiệm, có công nghệ cao, nước Nga có tài nguyên thiên nhiên vô tận, gần như vô tận, có tiềm lực khoa học công nghệ kế thừa của Liên Xô và lại hàng đầu thế giới, thì sẽ tạo ra một cái điều kiện phát triển cực kỳ hấp dẫn cho nước Nga và cho Liên minh Kinh tế Âu và Liên minh châu Âu. Thế thì dự án này thì được Thủ tướng Đức Angela Merkel là nhiệt tình ủng hộ. Nếu dự án này thành công thì có thể nói rằng mở ra một kỷ nguyên phát triển rực rỡ chưa từng có và làm lu mờ cái vai trò của nước Mỹ. Thế như vậy Mỹ thì kiên quyết phản đối cái dự án này. Cho nên có thể rằng trong những năm cầm quyền của Tổng thống Putin, trước khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt thì có thể quan hệ giữa Nga với Cộng hòa Liên bang Đức là phát triển rất là rực rỡ, đạt rất nhiều thành tựu. Và đặc biệt là Nga và Liên minh về nước Đức đã xây dựng và khánh thành cái dự án dòng chảy phương Bắc 2. Nếu dự án này đi vào hoạt động thì sẽ tạo ra một cái nước Nga sẽ có một thị trường khí đốt rộng lớn. Thứ hai, nước Đức sẽ đóng vai trò là quốc gia phân bổ khí đốt cho toàn bộ các nước trong thành viên Liên minh châu Âu với giá cực rẻ, sạch và cực kỳ ổn định. Cho nên có thể nói là quan hệ giữa Đức với Liên minh với nước Nga thì phát triển cao chưa từng có. Và tôi nhớ là sau khi ký thỏa thuận Minsk thì Tổng thống Pháp Hollande, Tổng thống Nga Putin và Thủ tướng Đức Angela Merkel đã ra một tuyên bố chung. Tức là gì? Làm một lần nữa khẳng định là gì? Pháp, Đức và Nga sẽ cùng phối hợp với nhau để xây dựng một không gian kinh tế an ninh thống nhất từ Bruxelles đến Vladivostok. Tuyệt vời. Quá tuyệt vời. Nếu dự án này, nếu con đường này vẫn tiếp tục phát triển như vậy thì có thể nói rằng là mang lại rất nhiều lợi ích cho nước Nga, cho châu Âu và cho thế giới. Và Ukraine sẽ đóng vai trò là cầu nối giữa Liên minh Kinh tế Âu và Liên minh châu Âu. Tuyệt vời quá. Đấy có thể nói như vậy. Nhưng mà sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt thì tất cả những cái ý tưởng này, dự án này gần như sụp đổ hoàn toàn. Vì sao như vậy? Bởi vì đây là sự can thiệp của Mỹ. Vì sao thỏa thuận Minsk không thực hiện được? Đằng sau đó là vai trò của Mỹ. Mỹ kiên quyết ngăn chặn Đức, Pháp và Ukraine thực hiện thỏa thuận Minsk. Và chính sau này thì cựu Thủ tướng Pháp Hollande và cựu Thủ tướng Angela Merkel cũng phải thừa nhận rằng là thỏa thuận Minsk là một cái gần như một trò lừa đảo, gần như một thủ đoạn này câu giờ để cho Mỹ và NATO tiếp tục viện trợ một cách toàn diện về quân sự và kinh tế cho Ukraine để chuẩn bị cho một kịch bản chống Nga. Đấy là lý do vì sao mà sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt thì quan hệ giữa Đức và Nga xuống đến mức thấp nhất chưa từng có. Đằng sau đó, nguyên nhân của mọi nguyên nhân chính là vai trò của Mỹ. Mỹ không bao giờ để cho nước Đức phát triển quan hệ hợp tác ổn định bình đẳng đối với nước Nga nói riêng cũng như của Liên minh châu Âu. Có thể là như thế. Vâng, xin được cảm ơn chuyên gia Lê Thế Mẫu. Thưa chuyên gia Lưu Văn Vinh, việc Đức tăng viện trợ cho Ukraine và áp dụng cấm vận kinh tế với Nga thì ảnh hưởng như thế nào đến tình hình nước Đức ạ? Nói về câu chuyện của nước Đức mà viện trợ cho Ukraine, kể cả về kinh tế và quân sự, đó là một cái câu chuyện cũng hết sức là thú vị và có một cái sự đảo chiều trong chính sách. Thì đầu tiên thì Đức là một quốc gia lớn ở châu Âu, nhưng mà vấn đề viện trợ đối với Ukraine thì họ lại rất là e dè.
Thì trước cuộc chiến, mặc dù các quốc gia khác, ví dụ như Mỹ và một số các quốc gia châu Âu viện trợ rất nhiều cho Ukraine về vũ khí, kể cả vũ khí phòng ngự, vũ khí bộ binh, nhưng mà nước Đức thì lại đứng ngoài cái sự viện trợ đó. Và kể cả đến thời điểm sát cuộc chiến thì nước Đức mới viện trợ cho Ukraine các mũ bảo hiểm. Và cái điều đó đã tạo ra một cái sự phê phán rất lớn của các nước châu Âu đối với Đức. Thế thì sau khi cuộc chiến nổ ra và với áp lực của các nước Mỹ và châu Âu thì nước Đức cũng đã dần dần quay xe trong vấn đề viện trợ. Và từ mùa hè năm 2022 thì nước Đức đã bắt đầu viện trợ cho Ukraine các tổ hợp tên lửa phòng không Aresty và tổ hợp pháo phòng không tự hành Gepard. Và thực sự là những loại vũ khí đó, những tổ hợp vũ khí đó đã được quân đội Ukraine sử dụng rất có hiệu quả và được đánh giá rất cao. Và một cái điểm nhấn đặc biệt trong chính sách của Đức đó là vào tháng 2 năm 2023 thì dưới áp lực rất lớn của Mỹ và các nước châu Âu thì Đức đã tuyên bố viện trợ xe tăng Leopard cho Ukraine với điều kiện là nước Mỹ cũng phải hứa viện trợ xe tăng Abrams. Và thực tế thì sau khi nước Đức quyết định viện trợ xe tăng Leopard thì đã mở đường cho các quốc gia khác sở hữu xe tăng Leopard ở các phiên bản bàn giao cho Ukraine. Và Ukraine đã được sự hỗ trợ rất lớn về nguồn cung, về tổ hợp phòng không, tên lửa phòng không và đặc biệt là xe tăng. Và cái điều đó đã bù đắp những cái thiệt hại mà vũ khí trang bị thời Liên Xô của Ukraine trong cuộc chiến. Thì điều đó cũng đã hỗ trợ rất lớn cho việc cầm cự của quân đội Ukraine và hỗ trợ việc phản công của Ukraine từ cuối năm 2022 đến sang năm 2023. Thì đó là một thực tế. Tuy nhiên, cái sự viện trợ đó cũng có rất nhiều vấn đề. Nếu nói về số lượng thì đến thời điểm hiện nay thì viện trợ về kinh tế và quân sự của Đức cũng cỡ khoảng độ 20 tỷ đô la. Trong đó thì viện trợ quân sự khoảng độ 12 tỷ. Thì đó là một cái con số rất lớn. Cùng với cái sự khó khăn của kinh tế Đức trong bối cảnh kinh tế châu Âu lạm phát tăng cao và tăng trưởng giảm sút, và cùng với sự hỗ trợ người tị nạn cũng như là tăng chi phí quốc phòng. Tại Đức cũng đã phải tăng chi phí quốc phòng theo nghị quyết của Hội đồng khối NATO là phải đạt 2% trên GDP. Và Đức là một nền kinh tế đứng thứ 3 thế giới nên cái số lượng tiền mà dành cho quốc phòng rất lớn. Cộng với thực hiện các chính sách cấm vận của Mỹ ở phương Tây ban hành. Và đến thời điểm hiện nay thì chúng ta đã biết con số các lệnh cấm vận đó khoảng độ trên 20.000 lệnh, các hình thức khác nhau, các phiên bản khác nhau, ở các giai đoạn khác nhau. Và đặc biệt đối với kinh tế Đức, đó là một cái điều hết sức thiệt thòi là Đức dựa vào đến 40% lượng dầu mỏ của nhập từ Nga và 60% lượng khí đốt. Do đó đã tạo ra một nền kinh tế Đức chao đảo. Và có thể nói là từ nền kinh tế đầu tàu của châu Âu đã trở thành nền kinh tế có sức tăng trưởng thấp nhất châu Âu. Và cùng với Italia, Đức năm 2023 là một quốc gia tăng trưởng thấp nhất ở ngưỡng xấp xỉ 0%. Và thậm chí đến thời điểm hiện nay người ta vẫn cảnh báo kinh tế Đức có thể rơi vào trạng thái suy thoái kỹ thuật. Thì chúng ta cũng phải hiểu rằng là từ khó khăn về kinh tế dẫn tới khó khăn về chính trị. Thì trong liên minh cầm quyền của đảng của Đức hiện nay do Thủ tướng Olaf Scholz dẫn đầu cùng với đảng Xanh thì hoàn toàn thất bại trong cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu. Và đặc biệt là trong tháng vừa qua thì bầu cử cấp bang ở 3 bang thì liên minh cầm quyền lại thất bại một cách rất là đau đớn, rất nặng nề đối với một số cái nhóm đảng bảo thủ và cấp tiến khác. Thì đấy có nghĩa là từ cái việc viện trợ kinh tế, quân sự cho Ukraine, từ việc thực hiện các biện pháp cấm vận và từ cái việc mà từ chối nhập khẩu dầu mỏ và khí đốt của Nga thì dẫn tới một cái nền kinh tế Đức, một xã hội Đức thời điểm này hết sức khó khăn. Thì chúng ta phải nhìn rộng ra, trong hơn 30 năm qua cái sự thịnh vượng của châu Âu dựa trên 3 trụ cột. Thứ nhất là dầu mỏ khí đốt giá rẻ từ Nga. Thứ hai là thương mại với Trung Quốc. Và thứ ba là cái ô bảo trợ an ninh của Mỹ. Và 3 cái trụ cột đó đã tạo ra sự thịnh vượng của châu Âu. Tuy nhiên trong bối cảnh hiện nay thì căng thẳng với Trung Quốc
cũng đạt ở mức độ cao hơn trước kia rất nhiều, và đặc biệt là nguồn cung dầu mỏ và khí đốt bị ngắt từ Nga thì dẫn tới cái nền kinh tế Đức thực sự thời điểm hiện nay là khó khăn nhất trong 30 năm trở lại đây. Vâng, xin được cảm ơn chuyên gia Lưu Văn Vinh. Thưa chuyên gia Lê Thế Mẫu, mối quan hệ Nga-Ukraine đã xuống đến mức thấp nhất trong lịch sử kể khi mà Nga phát triển chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Vậy thì điều này có ảnh hưởng như thế nào đến tình hình kinh tế châu Âu ạ? Kinh tế châu Âu có thể nói là nước Đức là một cái đầu, người ta nói rằng nước Đức là đầu tàu kinh tế của châu Âu. Thứ hai là nước Đức chính là cái đầu tàu, là cái đầu cầu phân phối khí đốt giá rẻ, sạch của Nga cho toàn bộ Liên minh châu Âu. Cho nên khi mà kinh tế Đức lâm vào khủng hoảng, kinh tế Đức lâm khó khăn, thì chắc chắn là nó sẽ tác động rất là nhiều chiều, đến đa chiều đến các cái nền kinh tế các nước khác của thành viên Liên minh châu Âu. Có thể nói rằng là đấy là cái điều rất rõ rồi. Và có thể nói rằng là đến cái thời điểm này thì người ta dự báo rằng là kinh tế của Đức là một suy thoái. Một khi mà cái đầu tàu là một trục trặc, một đầu tàu bị suy yếu thì chắc chắn toàn bộ cái nền kinh tế của châu Âu là bị chững lại, chậm phát triển. Và thậm chí người ta cho rằng là khủng hoảng. Cho nên cái tác động này theo tôi là tác động rất lớn nền kinh tế của châu Âu. Đặc biệt là nó làm phá sản tất cả những cái dự án mà Liên minh châu Âu đã từng vạch ra trước khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Đó là xanh hóa nền kinh tế, đấy là bảo vệ môi trường, đấy là từ bỏ nhà máy điện than, từ bỏ nhà máy điện nhiệt điện, nhà máy điện nguyên tử. Tất cả những dự án này hiện nay là bị phá sản hoàn toàn. Có thể nói rằng là bây giờ người ta nói rằng là Liên minh châu Âu bây giờ đang tiến hành cuộc tái công nghiệp hóa, tức là công nghiệp hóa theo một hướng khác, chứ không phải theo một cái lộ trình đã từng vạch ra trước đây, tức là hướng tới một châu Âu là không ô nhiễm môi trường, một châu Âu là ổn định, một châu Âu là phát triển thịnh vượng. Thì tất cả những câu chuyện này bây giờ gần như là chỉ là một ước mơ xa vời. Vâng, xin được cảm ơn hai vị chuyên gia. Thưa quý vị, mặc dù Mỹ và một số quốc gia phương Tây đã cung cấp vũ khí tầm xa cho Ukraine, nhưng Đức vẫn kiên quyết từ chối chuyển giao tên lửa tầm xa Taurus cho Kiev. Vậy đâu là lý do đứng đằng sau quyết định này? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngắn sau đây để có cái nhìn rõ hơn. Thủ tướng Đức Olaf Scholz nói về lập trường của nước này trong việc từ chối cung cấp tên lửa tầm xa Taurus cho Ukraine hồi giữa tháng 9 cho biết, Đức đã đưa ra quyết định rõ ràng về những gì chúng tôi sẽ làm và những gì chúng tôi sẽ không làm. Quyết định này sẽ không thay đổi. Vào đầu năm nay, Mỹ bắt đầu cung cấp cho Ukraine hệ thống tên lửa chiến thuật tầm xa ATACMS với tầm bắn có thể lên tới 300 km, tùy theo biến thể. Ngoài ATACMS, Ukraine còn nhận được tên lửa Storm Shadow của Anh cùng với tên lửa Scud của Pháp, có tầm bắn lên tới 250 km. Kho vũ khí này đã giúp Ukraine tấn công các mục tiêu của Nga ở bán đảo Crimea và Biển Đen. Thông thường, sau khi Washington đồng ý chuyển giao một loại vũ khí nào cho Kiev, Berlin sẽ có động thái tương tự, như trường hợp của hệ thống phòng không Patriot vào đầu năm 2023 hay các xe tăng chiến đấu. Tuy nhiên, trong lần chuyển giao ATACMS, Đức đã không nối gót bằng Taurus. Đầu tháng 8, khi Ukraine bất ngờ tấn công vào tỉnh Kursk của Nga, Bộ Quốc phòng Đức khi đó nói rằng Ukraine có quyền tự do lựa chọn vũ khí sử dụng bên trong nước Nga để tự vệ theo luật pháp quốc tế. Dù vậy, Berlin vẫn tiếp tục trì hoãn yêu cầu của Kiev về việc cung cấp mảnh ghép cuối cùng, một hệ thống tên lửa có thể nhắm vào quân đội Nga. Trong những bình luận gần đây, ông Putin đã cảnh báo Mỹ và các đồng minh phương Tây về một cuộc chiến giữa Nga và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO nếu phương Tây cho phép Ukraine sử dụng vũ khí tầm xa tấn công Nga. Một trong những lý do mà Đức đưa ra để từ chối cung cấp tên lửa tầm xa cho Ukraine là các tên lửa này không thể sử dụng nếu không có sự tham gia của binh sĩ Đức. Song lý do này đã bị nhiều chuyên gia bác bỏ. Còn một năm nữa là đến kỳ bầu cử Quốc hội Đức. Phần lớn các cuộc thăm dò đều cho thấy người dân Đức ủng hộ quyết định của Thủ tướng Scholz về việc không cung cấp tên lửa Taurus cho Ukraine. Cuộc thăm dò do Viện Nghiên cứu FOSA của Đức thực hiện vào tháng 4 theo đề nghị của kênh truyền hình Đức RTL cho thấy chỉ có 37% người Đức ủng hộ việc chuyển giao Taurus cho Ukraine, trong khi 56% phản đối động thái này. Bà Jessica Berlin nhận xét rằng sự ủng hộ của Đức đối với việc cung cấp Taurus cho Ukraine đã giảm xuống trong các cuộc thăm dò. Bà nêu rõ, nếu người dân Đức hiểu đầy đủ tình hình và bản chất của mối đe dọa mà chúng ta phải đối mặt từ Nga, họ sẽ bớt sợ hãi khi giúp Ukraine tự vệ bằng vũ khí của Đức. Và họ sẽ hiểu rằng đầu tư vào quốc phòng của Ukraine
cũng chính là đầu tư vào quốc phòng của Đức. Vâng, thưa hai vị chuyên gia, vậy thì có những lợi ích hay rủi ro như thế nào cho Đức nếu như tên lửa tầm xa được gửi cho Ukraine? Tôi xin mời chuyên gia Lưu Văn Vinh. Thực tế trong thời điểm những tháng vừa qua thì câu chuyện của Đức liên quan đến việc gửi tên lửa tầm xa cho Ukraine vấn đề rất lớn, một câu hỏi rất lớn. Thì quay trở lại cái việc tháng 2 năm 2023 mà Đức quyết định gửi xe tăng Leopard cho Ukraine, thì Bộ trưởng Quốc phòng Đức ông Pistorius ông đã nói rằng đây là một quyết định hết sức khó khăn và Đức chịu vô cùng áp lực vô cùng lớn từ Mỹ và các nước châu Âu. Do vậy đến câu chuyện mà gửi tên lửa tầm xa cho Ukraine thì Đức tiếp tục đứng trước những quyết định mà thực sự không hề dễ dàng. Cái sự quyết định không hề dễ dàng của Đức thời điểm hiện nay thì mình được hiểu một số khía cạnh như sau. Thứ nhất, những tên lửa tầm xa Taurus đấy có làm thay đổi cục diện cuộc chiến hay không? Thế thì các nhà chuyên gia kể cả về phía Mỹ, người ta cũng có những nhận định cho rằng tên lửa tầm xa chưa chắc đã làm thay đổi cuộc chiến. Cái điều thứ hai thì phải nhận định là gửi tên lửa tầm xa cho Ukraine thì có làm tăng nhiệt cái cuộc chiến hay không, hay là cuộc chiến có thể lan rộng hay không ra ngoài phạm vi của Ukraine, thì cái điều này thì người Đức hết sức là cân nhắc. Có nghĩa có thể giúp được Ukraine nhưng cuộc chiến nó bùng nổ, nó lan rộng hơn thì như ngôn ngữ của Tổng thống của Bulgaria nói rằng các nước châu Âu bây giờ dập lửa bằng xăng, thì có nghĩa là cái điều đó là điều hết sức bất lợi. Và cái điều quan trọng tiếp theo nữa thì người Đức đang cần phải nhận diện, đó là có làm hủy hoại cái mối quan hệ Nga-Đức hay không. Tại sao? Thì trong vòng gần 80 năm qua, đặc biệt là sau khi bức tường Berlin sụp đổ, thì mối quan hệ Liên Xô Đức-Nga hết sức bền chặt như Đại tá Lê Thế Mẫu đã phân tích. Nhưng chúng ta phải hiểu cái yếu tố về lịch sử. Đến thời điểm hiện nay, bên cạnh nhà Quốc hội Đức vẫn có tượng đài các chiến sĩ Hồng quân Xô Viết hy sinh trong việc tấn công vào nhà Quốc hội Đức để lật đổ chủ nghĩa phát xít. Thì đấy, đến thời điểm hiện nay tôi đã chứng kiến thì người ta vẫn trân trọng những cái sự hy sinh đó. Và cái điều thứ hai mà người Đức hơn 30 năm qua không thể quên, đó là cái sự giúp đỡ của Liên Xô trước kia cũng như nước Nga sau này trong việc tái thống nhất nước Đức. Và cái sự tái thống nhất nước Đức trong hòa bình, đó là một cơ hội rất hiếm trên thế giới và đặc biệt đối với cường quốc như nước Đức. Cái sự tái thống nhất đó đã có một thời điểm vào cuối năm 89 làm rung chuyển châu Âu, và kể cả đến nước Anh, bà Thatcher còn phải lo lắng cái sự tái thống nhất của nước Đức, và bà đó đã phải bay sang tận Kiev gặp nhà lãnh đạo Liên Xô Mikhail Sergei Gorbachev để bàn và phân tích cái khả năng nước Đức có tạo ra nguy cơ an ninh gì cho châu Âu hay không. Thì ông Gorbachev đã phân tích và quan điểm của Liên Xô là ủng hộ việc đó, và có thể bà Thatcher cũng đã hiểu, và về sau đó thì các cường quốc đều ủng hộ nước Đức thống nhất. Nhưng phải khẳng định rằng nếu không có sự cương quyết, không có một cái sự quyết tâm của Liên Xô và nước Nga thì nước Đức không thể thống nhất trong hòa bình. Thì đó là những cái giá trị rất lớn và người Đức người ta không thể quên. Do vậy, cái việc mà quyết định mang viện trợ tên lửa Taurus cho Ukraine và những tên lửa đó tấn công sang lãnh thổ Nga thì đó là một quyết định không khác gì một lời tuyên chiến. Tại vì ông cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã nói rằng, ông trách cứ người Đức và nói rằng nếu lần này chúng tôi sẽ đến Berlin thì chúng tôi sẽ ở lại, chứ không rút về như những năm 45. Có nghĩa rằng là người ta sẽ phản ứng một cách rất mãnh liệt, rất gay gắt, rất quyết liệt nếu Đức gửi viện trợ tên lửa Taurus cho Ukraine. Thì do vậy, cũng như xe tăng Leopard, nước Đức đang đứng trước một cái quyết định hết sức là khó khăn. Và tôi cho rằng người Đức với tư duy thông minh và thực dụng, và người ta sẽ phải suy nghĩ lại 10 lần trước khi quyết định vấn đề này. Vâng, thưa chuyên gia, vậy thì phương Tây có phản ứng như thế nào đối với quyết định trì hoãn này của nước Đức ạ? Thực ra thì đến thời điểm này
thì cũng có cái thuận lợi cho nước Đức. Mỹ cũng chưa đồng ý viện trợ tên lửa tầm xa cho Ukraine. Thì trong một cái bối cảnh mà cái cơ hội và rủi ro đang đan xen, thì đòi hỏi các nhà chuyên gia, các nhà lãnh đạo, các nhà chính trị, các nhà quân sự phải nhìn nhận hết sức thấu đáo cái cuộc chiến này. Ngay tháng 6 năm 2023, trước khi Ukraine mở đợt phản công, thì nguyên Tổng tham mưu trưởng quân đội Mỹ từ Đại tướng Mark Milley đã nói rằng rất khó cho Ukraine trong cuộc phản công này. Và thực sự cái nhận định của ông đã hoàn toàn chính xác. Ukraine đã thất bại trong cuộc phản công này. Thế nên việc mà các nước phương Tây và Mỹ đang băn khoăn, đang do dự việc trao cho Ukraine những tên lửa tầm xa có thể tấn công vào nước Nga, thì đây là một quyết định mà thực sự là sẽ lôi cuốn rất nhiều các quốc gia vào cuộc chiến. Và do vậy, Mỹ và châu Âu, và kể cả Đức, phải hết sức cân nhắc và thận trọng. Đó là một quyết định sinh tử. Vâng, xin được cảm ơn chuyên gia Lưu Văn Vinh. Thưa chuyên gia Lê Thế Mẫu, vậy thì loại vũ khí tầm xa Taurus này có lý do gì khiến cho Đức phải dè dặt như vậy trong việc viện trợ cho Ukraine? Trước khi cái sự dè dặt này thì xuất phát từ một cái quyết định mang tính lịch sử. Tôi biết là vào tháng 2 năm 2024, Quốc hội Đức đã thông qua một nghị quyết phản đối cái việc chuyển giao tên lửa Taurus cho Ukraine. Với cái nghị quyết này thì nhận được 666 số phiếu ủng hộ và chỉ có 275 phiếu phản đối. Như vậy là gì? Quốc hội Đức đã thông qua nghị quyết như vậy thì tất nhiên Thủ tướng Đức không thể nào mà có thể làm trái ý của Quốc hội được. Để một sức ép rất lớn. Còn riêng về cá nhân Thủ tướng Đức thì có thể nói rằng là ông rất là e ngại và có thể là cân nhắc hết sức thận trọng. Và đến thời điểm này ông vẫn chưa thể quyết được là nên hay không nên viện trợ tên lửa Taurus tầm xa cho Ukraine với hai lý do. Lý do thứ nhất là tên lửa Taurus như anh Vinh nói là một tên lửa rất là hiện đại, rất là phức tạp, vận hành rất là phức tạp và có tầm xa, có thể bắn sâu tiến vào lãnh thổ, các mục tiêu trên lãnh thổ của Liên bang Nga. Thế thì để thao tác cái loại tên lửa này thì người lính Ukraine không thể làm được, bởi vì cần phải tiến hành một cuộc huấn luyện hết sức bài bản, hết sức lâu dài. Và thứ hai là Đức không muốn để rơi vào tay Ukraine những bí mật quân sự của họ, cho nên người Đức, lính Đức, chuyên gia Đức phải trực tiếp vận hành và sử dụng cái loại vũ khí này. Nếu vũ khí này được viện trợ cho Ukraine và được sử dụng để tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ Liên bang Nga, thì lực lượng quân sự của Đức, chuyên gia quân sự Đức phải trực tiếp vận hành và phải hiện diện trên lãnh thổ Ukraine. Như vậy là nghiễm nhiên là Đức đã, trước đây thì Đức vẫn chủ trương là tiến hành cuộc chiến ủy nhiệm ở Ukraine để chống lại nước Nga. Còn bây giờ nếu trong trường hợp này thì Đức đã trực tiếp tham chiến vào cuộc chiến này rồi, chứ không còn là chiến tranh ủy nhiệm nữa. Và Tổng thống Nga Putin đã cảnh báo rằng là trong trường hợp tên lửa Taurus được sử dụng tấn công thì đây không còn là cuộc chiến giữa Nga-Ukraine, mà đây là cuộc chiến giữa Nga với NATO. Thì đây là một cái hiểm họa cực kỳ hiểm họa khôn lường, có thể là chưa thể lường trước được. Cho nên rõ ràng là đây là một cái yếu tố mà có thể là cân não đối với quyết định của Thủ tướng Đức Scholz, cái việc chuyển giao cái loại vũ khí này cho Ukraine. Tôi nghĩ là nhưng mà có một cái sức ép nữa là hiện nay thì mặc dầu thì Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đã phải tạm hoãn cái quyết định là cho Ukraine sử dụng cái loại các vũ khí tên lửa tầm xa tấn công lãnh thổ Liên bang Nga, nhưng mà ngay trong nội bộ của nước Đức vẫn có những thế lực, vẫn có những lực lượng yêu cầu hối thúc Thủ tướng Đức chuyển giao cái loại vũ khí này cho Ukraine. Cho nên rõ ràng Thủ tướng Đức đứng trước một sức ép hết sức là nghiệt ngã. Nhưng theo tôi thì có lẽ ông đủ tỉnh táo để có thể nhận thức được những hiểm họa đến đưa ra quyết định mang tính lịch sử này, quyết định về số phận không chỉ của nước Đức mà còn đối với cả Ukraine nữa. Vâng, thưa chuyên gia, vậy thì tác động của quyết định này đến chiến lược quân sự của Ukraine sẽ như thế nào ạ? Rõ ràng là đến thời điểm này thì cái cuộc chiến tranh ủy nhiệm của Ukraine chống lại Nga thì đã lâm vào bế tắc. Có thể nói như vậy. Cái bước rất là quan trọng trong kế hoạch giành chiến thắng của Tổng thống Zelensky, chính một trong những nội dung then chốt của kế hoạch giành chiến thắng của Tổng thống Zelensky chính là gì? Tức là yêu cầu các nước phương Tây, trước hết là Mỹ, Đức, Pháp, Anh phải viện trợ vũ khí tên lửa tầm xa
và cho phép Ukraine sử dụng lại vũ khí này tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ Liên bang Nga. Đây là nội dung cực kỳ then chốt trong kế hoạch giành chiến thắng của Ukraine. Bởi vì Ukraine hiện nay không còn đối thoại. Chỉ có bằng cách là mở rộng cuộc chiến tranh này trên lãnh thổ của Liên bang Nga. Và cũng xin nói rằng là cái chiến dịch đột nhập vào tỉnh Kursk của Nga đấy, thì đây không phải là do Ukraine hoàn toàn độc lập, mà theo sự chỉ đạo và là vạch kế hoạch chiến lược của các chuyên gia Mỹ và NATO. Cho nên đây là cái bước có thể là một trong những mục tiêu mà Tổng thống Zelensky đưa quân vào đột nhập vào lãnh thổ quốc, chính là thối thúc Mỹ và các nước phương Tây viện trợ vũ khí tầm xa cho Ukraine để tấn công mục tiêu lãnh thổ Liên bang Nga. Bởi vì họ khẳng định rằng là đấy, chúng tôi hoàn toàn có khả năng đánh bại Nga. Cái việc xâm nhập vào quốc chính là mục tiêu như vậy, để thể hiện rằng là chúng tôi hoàn toàn có khả năng đánh bại Nga được, có thể làm cho Nga thất bại chiến lược như là các vị đã mong muốn. Cho nên theo tôi là cái việc mà Mỹ và các nước Đức rồi các nước khác không ủng hộ, không viện trợ loại vũ khí này và không cho phép Ukraine sử dụng vũ khí này để tấn công Nga, thì tôi nghĩ rằng là kế hoạch chiến thắng của Ukraine bị phá sản, bước đầu đã bị phá sản hoàn toàn. Vâng, thưa chuyên gia, Đức thì đang đối mặt với những áp lực nào khi mà dư luận nước này phản đối việc chính phủ viện trợ vũ khí cho Ukraine, và liên minh cầm quyền thì đang rất mất uy tín trước thềm bầu cử quốc hội vào năm tới ạ? Trước hết, cái áp lực đầu tiên là chúng ta có thể nhìn thấy rất rõ là Thủ tướng Đức cần phải đứng trước một sự lựa chọn: tiếp tục viện trợ vũ khí tên lửa tầm xa cho Ukraine hay không. Đấy là áp lực thứ nhất. Áp lực thứ hai là nếu tiếp tục viện trợ vũ khí trang bị cho Ukraine với tên lửa tầm xa thì nó đẩy nước Đức dính líu vào cuộc chiến, và cuộc chiến này thì để lại hậu quả hết sức khôn lường. Tôi nghĩ rằng là như anh Vinh lúc này có nói là cái hội chứng mà phát xít Đức thất bại trong Thế chiến lần thứ hai hiện nay vẫn còn nặng nề lắm trong xã hội Đức, trong nhận thức của giới tinh hoa Đức. Cho nên đây là một sức ép. Trước hết là sức ép cân nhắc nên hay không nên viện trợ vũ khí tên lửa tầm xa cho Ukraine. Cái sức ép thứ hai là cái sự phản đối của người dân. Bởi vì rằng là rõ ràng trong khi nước Đức lâm vào cuộc khủng hoảng về kinh tế, về xã hội, về an ninh xã hội, thế thì chính phủ Đức vẫn tiếp tục viện trợ tiền của vũ khí trang bị cho Ukraine, thì rõ ràng là không giải quyết được vấn đề kinh tế xã hội. Cho nên sức ép thứ hai, sức ép của người dân. Sức ép thứ ba là sức ép của đồng minh. Bởi vì Đức là một quốc gia đóng vai trò rất là quan trọng trong Liên minh châu Âu và đồng thời trong thành viên NATO. Nếu mà việc Đức viện trợ hay không viện trợ vũ khí trang bị tầm xa cho Ukraine thì nó quyết định, nó tác động rất lớn đến cái quyết định của các quốc gia khác đang cân nhắc trong câu chuyện này. Và sức ép thứ ba là sức ép thứ tư là gì? Tức là nước Đức không thể đưa ra được chính sách đối ngoại độc lập, tức là không độc lập về chính trị. Nước Đức vẫn hoàn toàn, người ta thấy một cái điều hết sức buồn, tức là nước Đức là một nước lớn, có vị thế về chính trị, về quân sự, về kinh tế như vậy, nhưng mà hoàn toàn bị phụ thuộc vào sự điều khiển hay sự sai khiến của Washington. Cho nên đây là một sức ép của các đồng minh đối với nước Đức. Phát huy vai trò của mình như thế nào trong là một thành viên của NATO và thành viên chủ chốt của Liên minh châu Âu đứng trước một vấn đề sinh tử như vậy. Tôi nghĩ đây là một sức ép rất lớn. Và đặc biệt là cuộc bầu cử tổng thống, cuộc bầu cử năm tới của nước Đức thì nó cũng sức ép là anh phải giải quyết thế nào vẫn câu chuyện này để có thể vẫn tiếp tục giành được sự ủng hộ của người dân. Tôi nghĩ đây là một sức ép không hề nhỏ. Vâng, xin cảm ơn chuyên gia Lê Thế Mẫu. Tôi xin phép được nghe ý kiến của chuyên gia Lưu Văn Vinh về câu hỏi này. Thực ra về cái câu hỏi này thì chúng ta cũng phải hiểu rằng là như tôi đã phân tích ấy, trong cái cuộc chiến này thì nước Đức đã đứng trước rất nhiều cái áp lực, rất nhiều cái sức ép, từ việc trang bị đến mũ bảo hộ này, xong đến tổ hợp tên lửa phòng không này, pháo phòng không này, sau đó đến xe tăng Leopard. Nhưng đến thời điểm này thì nước Đức lại tiếp tục đứng trước một cái áp lực, đứng trước một cái quyết định mà hết sức là khó khăn. Thế thì nước Đức e dè thì có những lý do gì? Thì chúng ta phải hiểu, thứ nhất nó là cái tính năng hiện đại của vũ khí như đại tá Lê Thế Mẫu đã phân tích. Cái thứ hai thì chúng ta phải hiểu rằng là cái lượng tên lửa của nước Đức trong thời bình người ta không dự trữ đến mức độ nhiều mà có thể viện trợ ào ạt cho Ukraine. Thì nếu viện trợ nhiều thì ảnh hưởng đến an ninh quốc gia của Đức. Và cái điều thứ ba thì là
vì yếu tố hiện đại của tên lửa Taurus thì việc điều hành, sử dụng chắc chắn phải có binh nước Đức, và như thế binh nước Đức sẽ tham dự trực tiếp vào cuộc chiến này, và cái điều này thì người Đức luôn tránh. Và cuối cùng thì chúng ta cũng phải hiểu rằng là nó sẽ hủy hoại hoàn toàn cái mối quan hệ Nga Đức. Mà cái mối quan hệ Nga Đức thì chúng ta đã phân tích rồi, từ yếu tố về lịch sử, yếu tố về quá khứ, một cái tầm quan trọng của mối quan hệ Nga Đức đối với an ninh, hòa bình, ổn định của châu Âu. Thì đấy, những cái điều đó là tạo ra nước Đức hết sức là khó khăn. Ngoài ra thì một cái đặc điểm thời điểm này thì chính phủ liên minh cầm quyền Đức không đủ mạnh, uy tín giảm sút. Và trong cái tháng 6 vừa qua thì đã thăm dò dư luận nói rằng 81% người dân Đức không hài lòng với cách điều hành của chính phủ liên minh cầm quyền. Mà trong nội bộ của liên minh cầm quyền thì giữa đảng xã hội dân chủ của ông Olaf Scholz và đảng xanh của bà Baerbock ngoại trưởng thì cũng khác nhau rất nhiều. Đảng xanh thì cương quyết ủng hộ việc gửi tên lửa cho Ukraine, nhưng thủ tướng Đức ở đảng Dân chủ xã hội thì lại cương quyết phản đối. Do vậy là giữa trong nội bộ của người Đức cũng tạo ra những cái sự bất đồng trong quyết định này. Và đặc biệt là một bộ phận người dân Đức, không chỉ trong quốc hội mà kể cả người dân Đức, đặc biệt là người dân ở khu vực Đông Đức, cũng không muốn có những cái quyết định mà mang tính nhạy cảm, mà mang tính coi như là cân não như thời điểm hiện nay. Và người ta muốn rằng là tìm giải pháp khác cho cuộc xung đột này, đó là giải pháp đối thoại và giải pháp ngoại giao. Thế còn thông tin từ phương tiện truyền thông phương Tây cho rằng là có khả năng thỏa hiệp, có khả năng cắt đất, thì điều đó cũng có thể xảy ra. Tại vì trong lịch sử chính trị và lịch sử chiến tranh của châu Âu thì cắt đất, nhượng đất nó là một đặc sản. Từ chiến tranh thế giới thứ nhất đến chiến tranh thế giới lần thứ hai, và kể cả đến cuộc chiến Nam Tư và Kosovo thì vấn đề cắt đất, nhượng đất nó là một đặc sản. Tuy nhiên cái giải pháp đó trong cuộc chiến này chưa chắc đã phải hiệu quả. Tại vì như tôi đã phân tích, ngăn chặn Ukraine gia nhập NATO là mục đích cơ bản, mục đích cốt lõi mà nước Nga sẽ phải thực hiện, chứ không phải là vấn đề là một khu vực này, tỉnh kia. Nhưng quay trở lại cái hiệp định Istanbul năm 2022 thì tỉnh Zaporizhia và Kherson không nằm trong cái phạm vi điều chỉnh của cái thỏa hiệp này. Chứ có phải là người Nga đã muốn thu hồi 4 tỉnh ngay đâu, mà chỉ có khu vực Donbass và Crimea thôi. Thế nhưng mà vì những cái thực hiện Ukraine không thực hiện đi hết của cái cuộc hòa đàm này, mà dẫn tới đổ bể, và dẫn tới là nước Nga sẽ tiếp tục thu hồi sát nhập 2 tỉnh Zaporizhia và Kherson. Thì đấy, thì chúng ta cũng phải hiểu rằng là trong một cái thế trận đan xen, trong một cái tính đa dạng của cái quan hệ quốc tế hiện nay liên quan đến cái cuộc chiến tại Ukraine, thì một lần nữa người Đức sẽ phải suy nghĩ hết sức tỉnh táo trước khi quyết định. Vâng, xin được cảm ơn hai vị chuyên gia về những chia sẻ, nhận định, đánh giá vừa rồi. Thưa hai vị chuyên gia, thưa quý vị, dù Đức vẫn gia tăng viện trợ đáng kể cho Ukraine, nhưng việc nước này từ chối cung cấp tên lửa tầm xa Taurus đã đặt ra nhiều câu hỏi. Ngoài ra, các nước châu Âu dường như cũng đang cảm thấy gánh nặng về việc viện trợ quân sự cho Ukraine trong bối cảnh tình hình mặt trận đang ngày càng bất lợi cho Kiev. Tương tự thời kỳ chiến tranh lạnh, các nước châu Âu sẽ phải tính đến những tổn thất lớn về ngân sách và tìm mọi cách để ngăn chặn một cuộc chạy đua vũ trang. Trước khi kết thúc chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những đánh giá khách quan nổi bật của hai vị chuyên gia trong buổi trò chuyện ngày hôm nay. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Dưới áp lực rất lớn của Mỹ và các nước châu Âu thì Đức đã tuyên bố viện trợ xe tăng Leopard cho Ukraine, với điều kiện là nước Mỹ cũng phải hứa viện trợ xe tăng Abrams. Thỏa thuận Minsk là một kỳ gần như một trò lừa đảo, gần như một thủ đoạn để câu giờ để cho Mỹ và NATO tiếp tục viện trợ một cách toàn diện về quân sự và kinh tế cho Ukraine để chuẩn bị cho một kịch bản chống Nga. Cái việc mà quyết định mang viện trợ tên lửa Taurus cho Ukraine và những tên lửa đó tấn công sang lãnh thổ Nga thì đó là một quyết định không khác gì một lời tuyên chiến. Thủ tướng Đức đứng trước một sức ép hết sức là nghiệt ngã. Nhưng theo tôi thì có lẽ ông đủ tỉnh táo để có thể nhận thức được những hiểm họa để đưa ra quyết định mang tính lịch sử này. Quyết định về số phận
không chỉ của nước Đức mà còn đối với cả Ukraine nữa. Việc trao cho Ukraine những tên lửa tầm xa có thể tấn công vào nước Nga thì đây là một quyết định mà thực sự là sẽ lôi cuốn rất nhiều các quốc gia vào cuộc chiến. Và do vậy, Mỹ và châu Âu và kể cả Đức phải hết sức cân nhắc và thận trọng. Đó là một quyết định sinh tử.